Không biết là hôm nay Khoa nhận lời đến đây với Giang để mà đọc những câu chuyện này là đúng hay sai, nhưng mà video mà các bạn chuẩn bị xem là một video thuộc dự án Creators for Change, nhà sáng tạo thay đổi. Đây là một trong những cái dự án cộng đồng của YouTube cùng hợp tác với các nhà sáng tạo nội dung nhằm hướng đến một số vấn đề xã hội nhất định, và chủ đề của năm nay là nâng cao vị thế cho phụ nữ. Mình đã thực hiện video đầu tiên cho dự án này, rất có thể là các bạn đã xem. Cái video đó có tên là Những điều mà phụ nữ chưa nói. Trong cái video đó thì mình đã đọc những câu chuyện ẩn danh mà rất là nhiều người phụ nữ ở trên khắp đất nước Việt Nam đã gửi về cho mình. Và trong cái video đó thì mình chỉ có thể đọc được một vài câu chuyện thôi, dù mình đã nhận được đến hơn 500 câu chuyện của các bạn lận. Bởi vậy cho nên trong video ngày hôm nay thì chúng mình sẽ đọc thêm những câu chuyện khác nữa. Những cái câu chuyện mà có lẽ là có thể sẽ không bao giờ được nói ra. Ở trong cái video này thì có một điểm thú vị là mình không có một mình có những người đàn ông đồng hành với mình ở trong cái video này để đọc câu chuyện của các bạn và để mang đến cho các bạn một tia hy vọng. Hi, chào mọi người, mình là Phương hay mọi người còn gọi là Khoai lang thang. Mình là Trung Anh. Mình là Việt Anh. Mình tên là Minh và mọi người thường hay gọi mình là Đít Lét. Trong cuộc đời của mình thì có rất là nhiều người phụ nữ quan trọng. Mẹ của mình, bà của mình, các dì của mình và bạn bè của mình nữa. Những người phụ nữ trong cuộc đời mình là bà mình, mẹ mình và vợ của mình. Những người phụ nữ trong cuộc đời mình bao gồm là mẹ mình, bạn gái, người chị của mình và đứa cháu gái của mình. Thì hiện tại mình đang vừa là một người bạn trai, một người con, một người em trai và một người chú. Rồi, khỏi đọc câu chuyện đầu tiên nha. Em bị lé chị ạ. Khi tụ tập nói chuyện với nhau, theo phản xạ bình thường, em vẫn sẽ nhìn mọi người và nói chuyện. Nhưng buồn nhất là việc các bạn quay đi, vì các bạn nghĩ rằng là em đang nhìn một cái thứ gì đó ở bên trái, bên cạnh mà không phải là nhìn các bạn. Khi các bạn hỏi, cậu đang nhìn tớ à? Cậu đang nói chuyện với ai đấy? Em ngay lập tức cúi mặt xuống và không nhìn nữa, lập tức muốn khóc. Em đã nhiều lần hỏi mẹ rằng mẹ có thể đưa con đi phẫu thuật mắt không? Mẹ em nói là em cứ sống với nó đi. Mắt em rất yếu. Càng ngày chức năng xác nhận tiêu cự của đôi mắt càng yếu. Mộc có thể ốm, đen có thể trắng hơn, nhưng em không biết khắc phục khuyết điểm này như thế nào. Thực ra thì câu chuyện này Khoai có thể đồng cảm được một phần nào đó. Vì Khoai nghĩ là trong cuộc đời của mình thì ai cũng sẽ từng bị cô lập hoặc là từng bị phân biệt đối xử hay bị kỳ thị về vấn đề nào đó, ít hay nhiều. Bản thân mình cũng có một người bạn như vậy. Thì bạn đó hay bảo với mình một câu mình nghĩ là cũng khá là đau, đó là nếu như mắt tao không bị thì tao sẽ là một cô gái có vẻ là hoàn hảo rồi. Thì bạn nó hay đùa vậy thôi, và nó sống rất là tích cực. Nhưng mà mình luôn cảm thấy là đằng sau cái sự tích cực đó là một nỗi đau mà bạn đó cảm giác tiếc nuối. Để mà có một người hoàn hảo hiếm lắm. Kể cả bản thân Khoai, bản thân của những người phụ nữ mà Khoai biết, mẹ của Khoai, dì của Khoai, bà của Khoai, hầu như ai cũng có khuyết điểm. Thật ra với mình thì dĩ nhiên là bây giờ chúng ta nói là bạn phải skip cái đó đi, bạn sẽ phải bỏ qua cái chuyện đó đi, bạn đừng có quan tâm đến nó nữa, đừng quan tâm người ta nữa. Thì cái chuyện đó cũng khá là không đúng. Tại vì rõ ràng người ta sẽ nhìn vào cái khuyết điểm của mình trên mặt của mình đầu tiên. Nhưng mà theo mình nghĩ thì người ta đôi khi người ta yêu mình không chỉ vì vẻ bề ngoài. Vẻ bề ngoài có thể là một phần nào đó, nhưng mà nếu mà mình cứ suốt ngày mình cứ chăm chú vào những cái khiếm khuyết trên cơ thể của mình thì mình lại bỏ mất đi cơ hội để mình có được những cái điều tốt hơn. Mình muốn đi học vẽ, đi học rất chăm chỉ được vài tháng thì đến tay dì hai. Dì gọi về bắt mình nghỉ ngay lập tức với lý do đơn giản: vẽ vời tương lai kiếm được mấy đồng, mày học vẽ sau này tranh mày chó nó mua. Không hiểu sao mình làm gì thì dì hai cũng soi mói và cầm đoán. Sau này má nói mình nghe dì hai hồi trước ước mơ làm đào chánh theo ca đoàn. Ông ngoại đánh dì dữ lắm, đòi đuổi ra khỏi nhà. Giờ mình cũng không trách dì hai nữa. Rõ ràng khi bạn đọc câu chuyện này bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta có cả hai nạn nhân chứ không phải là một. Người ta mà từng bị một vấn đề gì đó lúc nhỏ thì lớn lên đôi khi người ta lại giống như vậy. Giống như người ta đã bị ba mẹ sử dụng bạo lực lúc nhỏ thì lớn lên người ta có xu hướng bạo lực lại với con cái của mình. Dì hai phần nào thấy được cái hình ảnh quá khứ của dì ngày xưa so với cái con đường mà hiện tại và tương lai bạn sẽ chọn. Nhưng mà mình nghĩ là càng vì thế bạn càng không được từ bỏ giấc mơ. Vì mình nghĩ là khi mà bạn
tiến được đến gần giấc mơ ấy, thì có thể lúc đó dì hai cũng sẽ nhận ra, và chính cái ước mơ của bạn, chính cái nỗ lực của bạn sẽ khiến cho dì hai lại lần nữa thắp lại cái ngọn lửa đam mê của mình, đúng không? Thì có thể là dì lại theo đuổi cái nghiệp ca hát của dì, có thể là ở đoàn, ở phường, ở xã chẳng hạn, đúng không? Đấy, thì mình nghĩ như thế sẽ rất là tuyệt. Em còn nhớ rất rõ vào buổi chiều hôm đó, mẹ chở em về ngoại chơi nhưng mẹ không về nhà. Mẹ nói em vào với bà đi, tí nữa mẹ qua rước về. Là một đứa trẻ con, em hồn nhiên vào chơi với bà. Đó cũng là lần cuối cùng em gặp mẹ. Mẹ đi như vậy, chỉ gửi cho em một tin nhắn. Mẹ nói là mẹ phải đi, không ở với em được. Em gọi mãi, nhưng mẹ không nghe máy. Em còn nhớ rất rõ, hôm đó em mặc bộ đồ xanh dương, nhưng trong lòng em là một màu xám xịt. Mẹ bỏ em lại, côi cút, chỉ với vài dòng tin nhắn lạnh ngắt. Em lạc mất mẹ trong một buổi chiều, em mặc một bộ đồ màu xanh. Vừa đọc mình thấy thế nào nhỉ? Thật sự Khoai đọc xong câu chuyện này, Khoai không biết phải đưa ra lời khuyên như thế nào. Mình nghĩ là bất kỳ một phụ nữ nào cũng sẽ có một cái nỗi khổ riêng không nói được. Và dĩ nhiên là khi mà đem lên xã hội thì người ta sẽ bảo là chả có người mẹ nào mà đi bỏ con đã. Nhưng mà mình nghĩ là đằng sau mỗi câu chuyện luôn có một uẩn khúc. Mình là người lớn, mình vẫn có những cái sai lầm. Và có những sai lầm mà nó mang lại hậu quả vô cùng lớn, không thể giải quyết được á. Trước khi hận thù một điều gì đấy, hãy cố gắng tìm hiểu nó thử. Mình nghĩ sẽ có nhiều câu chuyện ở trong đó. Ít nhất là khi mình biết được rồi mình nhẹ lòng hơn. Còn nếu như không biết được thì mình nghĩ một sự lựa chọn khá là tuyệt vời thôi. Đó là bạn hãy sống cuộc đời của riêng mình. Nếu mà mình thật sự mà mình thương một người nào đó đó, như Khoai cảm giác là cái người mà Khoai thương á, Khoai chỉ mong họ được sống khỏe mạnh và hạnh phúc. Bạn hãy sống cuộc đời của riêng mình. Nghe thì có vẻ là ai nói cũng được đó, nhưng mà rõ ràng là nếu như chúng ta cứ ngồi để cho cái nỗi đau đó, cái uẩn khúc đó, cái sự thắc mắc đó nó cứ ám ảnh mình hoài, thế là nguyên cả cuộc đời mình chả còn thời gian để làm điều gì khác nữa. Trước kia Khoai cũng từng suy nghĩ là Khoai sẽ ghét những người mà họ gây ra những cái điều mà không tốt với mình. Khoai từng suy nghĩ như vậy. Cho đến một lúc lớn hơn thì mình thấy là cái việc mà mình có cảm xúc tiêu cực như vậy nó cũng không giúp mình tốt hơn. Mình cứ suy nghĩ nhẹ nhàng là bây giờ mình hãy sống cho những người yêu thương mình và những người mình yêu thương. Mình hãy làm những điều mà mình thích. Còn những cái việc đó thì cứ suy nghĩ theo kiểu tích cực một xíu như Khoai chia sẻ nãy giờ, thì bản thân mình sẽ là người được nhiều hơn là mất. Mình nghĩ là mình không hận mẹ mình nữa, không hận ba mình nữa, hay là không hận những người bỏ rơi mình nữa. Thì họ có thể họ không biết điều đó đâu, nhưng chính bản thân mình là người nhận được cái cảm xúc nhẹ nhõm. Chính bản thân mình sẽ có cái cảm xúc là mình được cho đi và mình không còn phải nặng lòng. Tổng cộng là 9 người. Tất cả những người lạm dụng em đều là họ hàng trong gia đình. Lần đầu tiên là lúc em mới 5 tuổi. Đã có lúc em nghĩ mình thật dơ bẩn, em chỉ muốn chết đi. Em không thể ngủ, chỉ biết khóc cho khi mệt lả đi. Các bạn cùng xóm của em cũng đều là nạn nhân của lạm dụng tình dục. Tất cả đều còn rất nhỏ. Tại sao tụi em phải sống với chuyện này vậy chị ơi? Không ai muốn bảo vệ tụi em cả. Khoai cũng từng gặp những cái em gái chưa đủ 18 tuổi lấy chồng. Khoai cũng từng gặp luôn những em nhỏ, cái mơ ước của mấy em đó là lớn lên lấy chồng, lấy một thằng chồng không đánh mình. Những em đó cũng 6-7 tuổi, 5-6 tuổi, nhưng mà mơ ước của các em là như vậy. Thì Khoai cũng hiểu là ở đất nước mình sẽ có rất là nhiều vùng như vậy, từ Nam ra Bắc. Có những nơi mà các em nhỏ không được tiếp cận tới thông tin, không được hưởng những cái quyền lợi cơ bản. Mình từng có cảm giác bất lực giống như khi đọc cái câu chuyện này. Đến những cái vùng đất đó, Khoai cũng không biết mình có thể đưa ra một cái lời khuyên chính xác nào. Chẳng lẽ giờ mình nói là em ơi, em đừng có mơ ước là lớn lên lấy chồng không đánh mình, mà hãy mơ ước là lớn lên mình làm nghề này nghề kia. Mình có thể học, mình có thể được đi đây đi đó, nhưng mình không thể nói ra được điều đó, vì mình hiểu cái hoàn cảnh và cái nơi em ấy sống, không thể cho em ấy được những cái điều đó. Nên Khoai nghĩ đây là cái trách nhiệm
mình cũng không thể nào mà đưa cái trách nhiệm này, nó cảm giác là hơi bị bất lực và lớn lao á. Cho nên đọc câu chuyện này xong, Khoai thật sự là Khoai rất là thông cảm, và Khoai mong rằng câu chuyện này sẽ được nhiều người biết tới hơn, và chúng ta sẽ có những cái hành động cụ thể hơn để mà sự bảo vệ dành cho các em gái, những cái em nhỏ có thể đến xa hơn, đến sâu hơn ở những cái vùng khác trên đất nước. Phải nói thật với các bạn một điều là khi mà mình bắt tay vào thực hiện cái dự án này thì suy nghĩ của mình về nữ quyền và về cái việc nâng cao vị thế của phụ nữ đã thay đổi. Trước đây thì mình suy nghĩ rất là đơn giản rằng mỗi người phụ nữ đều có một cái quyền và một cái khả năng để có thể quyết định được số phận của mình, để có thể thay đổi được cuộc sống của mình, để có thể thoát ra khỏi cái tình thế mà mình đang ở trong nó. Tuy nhiên khi mà mình bắt tay vào thực hiện thì mình mới thấy rằng thực sự có những người phụ nữ, người ta ở trong những cái tình thế mà không có cách nào, người ta gần giống như không có sự lựa chọn. Bởi vậy mình làm cái video này ở một cái tâm thế là mình hiểu không phải lúc nào chúng ta cũng ở cái thế chủ động, và không phải lúc nào chúng ta cũng sẽ tìm ngay ra được một câu trả lời. Nhưng cái điều mà mình hy vọng đạt được qua cái video này là các bạn hiểu rằng mình có thể mang câu chuyện của các bạn ra ánh sáng, những cái câu chuyện mà có lẽ nếu không thì có thể sẽ không bao giờ có người biết đến, và các bạn sẽ luôn luôn một mình. Tuy nhiên cái video này có thể làm cho các bạn cảm thấy ngược lại. Cái video này sẽ làm cho các bạn cảm thấy rằng có người đồng hành cùng các bạn, có người lắng nghe các bạn, bởi vì ai cũng xứng đáng được lắng nghe hết. Sẽ luôn luôn có hy vọng, và mình mong rằng các bạn có thể cảm thấy cái điều đó. Mình mong rằng các bạn sẽ cảm thấy được giúp đỡ một phần nào đó qua cái video này.